Mình có tham khảo một số ý tưởng làm mũ bonnet từ Granny Square trên Pinterest và quyết định chọn kiểu này. Để hoàn thành chiếc mũ này, mình đã ứng dụng họa tiết Granny Square bông hoa 0397 ở tập 1. Vì Granny Square của mình nhỏ hơn nên sẽ cần đến 12 miếng. Lúc này mình sẽ lại tiếp tục làm từ phần nhụy hoa cho đến cánh hoa, rồi sau đó là phần viền. Đến khi nào đủ số lượng Granny Square thì mình sẽ đem đi wrap lại. Trong khi vừa làm chiếc mũ, thỉnh thoảng mình lại đem bức tranh ra để hoàn thiện nó. Nhiều lúc tự hỏi sao mình lại hay mơ mộng nhiều như vậy, đến nỗi có khi chỉ cảm thấy bế tắc và bất lực. Để rồi mình cứ đi về phía trước nhưng chẳng hề dịch chuyển. Bây giờ mình sẽ wrap các miếng Granny Square lại. Vì sợi len loang màu đã tạo ra những miếng Granny Square có sắc độ khác nhau, nên mình sẽ sắp xếp xen kẽ các ô đậm nhạt để tạo sự tương phản. Để wrap các miếng Granny Square này lại, mình sẽ lấy một sợi len cùng loại với len đã dùng để móc phần viền, rồi đo sao cho chiều dài sợi bằng khoảng 4 đến 5 lần chiều dài đoạn cần wrap, giống như cách mình vừa làm á. Tiếp đến dùng kim móc 5.5 để bắt đầu wrap. Dựa vào hình minh họa, mình sẽ làm phần đỉnh đầu và hai bên tai theo thứ tự xuất hiện của mũi tên thẳng. Còn phần sau đầu, mình sẽ làm theo hướng mũi tên cong. Đây là phần đỉnh đầu và hai bên tai của mũ khi đã hoàn thành. Sẽ có một đường ráp dọc và 4 đường ráp ngang để nối 10 miếng Granny Square lại. Mình đã thực hiện các đường ráp bằng cách trượt mũi như sau. Ở phần góc vuông của mỗi miếng Granny Square sẽ luôn có hai bính.
Tại miếng Granny Square 1, mình đâm kim vào chân trước của bính thứ hai theo hướng từ dưới lên, rồi làm tương tự với miếng Granny Square 2. Sau đó, lấy sợi trượt qua cả hai chân bính vừa đâm kim. Tiếp tục đâm kim vào chân trước của mũi kép thứ nhất ở cả hai miếng Granny Square. Rồi cũng lấy sợi đi qua cả hai chân bính. Nhớ kéo chặt sợi dư này một chút để tránh tuột mũi. Tiếp tục làm tương tự như vậy, thêm 10 mũi nữa. Vậy là mình đã trượt được 11 mũi để ráp hai miếng Granny Square rồi nè. Tiếp theo, dừng ở đó, không trượt nữa, mình sẽ rút sợi qua hết. Rồi dùng kim khâu len để nối điểm giao nhau giữa 4 miếng Granny Square. Bằng cách luồn kim điêu qua cạnh nằm giữa hai bính ở mỗi góc vuông. Theo ngược chiều kim đồng hồ, mình sẽ đi từ miếng 1 đến miếng 3 để tiếp tục nối giao điểm của 4 miếng Granny Square lại. Mình cũng sẽ đi kim qua cạnh nằm giữa hai bính ở góc vuông, rồi kéo hết sợi qua như vậy. Đến miếng 4, mình cũng làm tương tự. Rồi đến miếng 2. Sau khi đi kim và luồn sợi qua được 4 miếng, mình sẽ quay lại miếng 1. Tiếp tục luồn kim ra phía sau và rút toàn bộ phần sợi sao cho nó nằm dưới miếng 3. Để tiến hành ráp tiếp miếng 3 và 4 bằng cách trượt mũi như đã làm cho miếng 1 và 2. Mình sẽ đâm kim móc qua hai chân trước của bính ngay chỗ vừa nối giao điểm. Rồi trượt mũi. Tiếp tục làm tương tự cho mũi kép thứ nhất ở cả hai miếng Granny Square 3 và 4. Sau đó cứ vậy mà trượt mũi cho đến cuối hàng để ráp hai miếng lại. Kết quả đường ráp sẽ giống như vậy nè. Cứ tiếp tục làm cho đến khi ráp được hết chiều dọc của 10 miếng. Nhớ là mỗi khi ráp xong 2 miếng thì đếm lại số mũi xem có dư hoặc thiếu không nha. Mình cũng sẽ ứng dụng cách ráp bằng mũi trượt này cho chiều ngang luôn. Kết quả được như thế này nè. Sau khi ráp được 10 miếng Granny Square theo chiều dọc và ngang rồi, mình sẽ tạo được phần trước của mũ che từ tay trái qua tay phải như vậy nè. Còn phần sau, mình sẽ ráp hai miếng Granny Square riêng rồi nối với phần trước theo hướng mũi tên cong.
Đây là 2 miếng granny square khi mình đã ráp vào phần sau. Có 2 đường ráp ngang và 2 đường ráp dọc. Mình cũng dùng cách trượt mũi để ráp 2 cạnh của phần trước và phần sau lại. Cuối cùng mình sẽ làm phần viền cho mũ bằng cách đan 2k một b. Phần giáp với mặt sẽ đan hướng này, còn phần giáp với cổ sẽ đan theo hướng này. Mình đã làm phần viền mặt trước rồi mà quên quay lại, nhưng không sao, cách làm tương tự phần viền cổ. Tuy nhiên sẽ tăng thêm một đoạn để che dưới cằm và gắn khuy cài nút. Để làm đoạn tăng thêm đó, mình sẽ dùng kim đan vòng 5mm để bắt riêng 22 mũi trên kim, rồi mới nhặt mũi từ mũ để tạo viền. Vừa bắt mũi, mình vừa ướm thử xem đã ổn chưa. Mình đoán là nó sẽ tương ứng với chiều dài cạnh của một miếng granny square. Sau khi thấy ổn, mình sẽ dùng kim móc để tiến hành nhặt mũi. Đâm kim qua các mũi của phần mũ, rồi lấy sợi vắt lên kim đan. Nhớ, mỗi lần nhặt mũi, vắt kèm theo sợi dư phía sau cho mỗi mũi để đỡ khâu dấu chỉ nha. Đó, mình cứ làm như vậy cho tới cuối phần viền cổ. Rồi quay sang mặt trái thì mình bắt đầu đan nha. Mình sẽ dời 3 mũi đầu theo kiểu đan lên để tạo mép, rồi mới bắt đầu đan theo công thức. Vì là đan theo mặt trái nên mình sẽ đan 1 mũi xuống K và 2 mũi lên B. Vẫn cứ làm như vậy cho đến hết hàng luôn. Rồi quay sang mặt phải thì mình sẽ đan theo công thức ngược lại là 1 mũi B và 2 mũi K. Ở mặt phải vẫn không đan 3 mũi đầu mà là dời mũi theo kiểu đan xuống nha. Chủ yếu là để tạo phần mép. Cứ tiếp tục làm tương tự hàng 1 và 2, thêm 9 hàng nữa là chiếc mũi và kết hàng. Mình có chuẩn bị một chiếc nút gỗ hình trụ màu nâu đen để làm khuy cài. Giờ mình ướm thử xem nên chọn vị trí nào cho vừa mắt nè. Mình có làm lỗ khuy để cài nút rồi mà quên quay lại. Bạn có thể chập 2 sợi để móc một đoạn bính dài khoảng 8cm, rồi khâu 2 đầu của nó vào mép bên phải của mũ để tạo lỗ khuy nha. Còn mép bên trái, chỗ có viền tăng thêm thì để mình gắn nút. Mình cũng sẽ móc một đoạn bính vừa đủ để luồn qua 2 lỗ trên nút, rồi khâu cố định nó vào viền của mũ. Bây giờ mình sẽ bắt đầu khâu nút vào viền.
Sau đó mình cũng gài nút thử xem nó có vừa chưa. Thấy ổn rồi thì mình sẽ bắt đầu cố định nó lại. Khi đi được 2 đầu sợi qua mặt bên kia, mình sẽ thắt gút cho nó chặt hơn. Sau đó kiểm tra lại một lần nữa xem đã chắc chắn chưa. Ổn rồi, mình mới luồn sợi qua cạnh của các mũi đang xuống ở mặt trái để giấu sợi. Xong một bên rồi nè, bây giờ mình sẽ cắt len thừa đi và làm tiếp bên còn lại. Mình sẽ tiếp tục giấu cho hết phần len thừa còn lại. Vậy là xong rồi đó. Bây giờ trời nắng lên là mình có thể đem làm sạch và phơi nó rồi. Không vò mạnh tay, mình chỉ ngâm và vắt một chút cho nó sạch. Sau đó xả lại với nước sạch rồi đem đi phơi nắng nhẹ hoặc là trong bóng mát. Không có lưới phơi nên mình dùng 2 cây móc quần áo để cố định.
khô rồi, có thể đội lên thử. Bức tranh chưa hoàn thiện nên mình đem ra vẽ tiếp. Và khi càng đi, mình càng thấy được là cũng vì mình hay mơ nên thế giới xung quanh như được thêm màu sắc. Chỉ cần mình thay đổi góc nhìn thì mọi cơ hội đều có thể sẽ được mở ra.